già xanh xanh ngóng trông dòng An Giang tung tăng múa hát đêm đến dòng sông thở than bên mấy hàng cây hát hiu đã mấy mùa xuân Thái Bình dòng An Giang đai lưng in sâu nhịp cầu tre ngắm bóng say sưa nắng vẫn chiếu trên làn sóng nhấp nhô nắng vẫn chiếu trên gò má hay hay mơ màng ngây thơ sau ngày mất miền Nam. Bạn đi về đâu? Vào tù, đi vùng kinh tế mới, vượt biên. Hôm nay, bạn đang ở đâu? Người Việt Nam đang tản mát khắp thế giới. Dù ở đâu, bạn vẫn là người Việt Nam. Hãy cùng chúng tôi tái tạo lại bức tranh miền Nam với màu sắc của tình tự dân tộc và đường nét của lịch sử. Chữ này không tạo nên một tác phẩm, nhưng mỗi dòng chữ đều có nước mắt của tôi hòa vào mền nước. Mảnh da vàng đã theo tôi trên mọi nẻo đường đất nước, từ rừng núi khổ sai đến phố thị ồn ào, đi qua các làng quê nghèo đói, cuối cùng chui rút trong mớ hành lý đến được xứ người như một phép lạ. Nhạc buồn, lịch sử sang trang, cửa ngõ thiên đường, tình cô láng giềng, bản nhạc chuyển mục, nước mắt thiên đường, vũ điệu bebop, đường tàu thống nhất, đại lộ hoàng hôn, con đường tình tự, đêm Việt Nam. Nơi kia, quê hương tôi có còn tình tự dân tộc. Nơi này, kẻ tha hương tràn ngập những nỗi nhớ. Nhớ bà mẹ quê là nhớ dòng chảy thăm thẳm của nước mắt. Viết để nghĩ đến bước chân em đi trong bóng tối mênh mang cho hết phần đời còn lại. Viết để mong những thế hệ trẻ mở ra cánh cửa hạnh ngộ cho tương lai dân tộc Việt Nam. Quê hương tôi hôm nay là những kẻ từ rừng rú chui ra làm đế vương, người từ trên ghế cao xuống làm bần nông. Tất thảy là đồng bào tôi diễn cảnh nổi ra sáo thị. Hôm nay bên bờ Trùng Dương, đứng ở ngõ nào ruột cũng đau chín chiều. Mảnh da vàng của tôi cũng là mảnh da vàng của những người Việt Nam đã nằm xuống hay còn sống sót
vẫn không ngừng mơ một giấc mơ Việt Nam thanh bình với tình tự dân tộc muôn thuở.